ngày hôm nay cũng đã đưa cho thấy vấn đề ông khai thuế năm ngoái. Vợ chồng ông đã đóng thuế khoảng 330 mấy ngàn đô cho chính phủ. Đây là ông John Wallace, một trong những khuôn mặt quen thuộc, chủ chốt của những cuộc tranh luận. Chúng ta chính là nhân chứng của lịch sử. Đây là cuộc tranh luận mà chẳng những cả nước Mỹ mà cả thế giới đang lắng nghe. Xin lỗi quý vị, đây là Chris Wallace. Dũng nãy giờ gọi tên ông là John Wallace. This debate is sponsored by the Commission on Presidential Debates. The Commission has designed the format. Tai giống như bình thường trước khi bình luận và sau khi bình luận. Không có tiếng vỗ tay, cũng không có tiếng bu giống như mọi khi. Cho nên xin chào đón người đại diện cho đảng Cộng Hòa, Tổng thống thứ 45 của Hoa Kỳ, Donald Trump, và người đại diện cho đảng Dân Chủ, ông Joe Biden. Hai người vừa chào hỏi nhau. Xin hai ngài cho biết là ngày hôm nay là có rất nhiều người đang chào đón, chờ đợi hai ngài. Ông chỉ định thẩm phán mới Amy Barrett cho thế vào ghế của cựu thẩm phán Ginsburg. Ông Joe Biden cho rằng cái chỉ định này là một trong những cái chỉ định vội vã để mà gây cái và dĩ nhiên là bà được chỉ định bởi tôi vì bà xuất thân từ trường Notre Dame, một trong những người thẩm phán mà rất có cái tư duy phóng khoáng. Bà rất xứng đáng, và đối với 8 vị thẩm phán còn lại, bà rất là đủ điều kiện và đủ trí tuệ, cũng giống như 8 thẩm phán kia. Chúng tôi là người thắng cử năm 2016 thì dĩ nhiên chúng tôi có quyền chỉ định thẩm phán kế tiếp để thế bà Ginsburg. Còn nếu mà thay đổi vị trí mà đảng Dân Chủ hiện giờ làm chủ tòa Bạch Ốc thì họ cũng sẽ làm như chúng tôi thôi. Họ có thể còn làm nhanh hơn nữa. Đấy, chúng tôi là người thắng, chúng tôi có quyền chỉ định theo hiến pháp, cho rằng chúng tôi có quyền chỉ định. Xin ông Phó Tổng thống trả lời. Trước nhất, xin cảm ơn. Dựa theo hiến pháp thì người Mỹ có quyền, có tiếng nói để chọn tối cao pháp viện, thẩm phán cho tối cao pháp viện kế tiếp. Chúng ta đã bắt đầu bỏ phiếu, đã có hàng triệu người đã bỏ phiếu sớm rồi. Vậy thì chúng ta nên chờ đợi để khi mà kết quả có rồi, ai là tổng thống rồi, thì lúc đó người tổng thống đó có quyền hoàn toàn và xứng đáng để chỉ định thẩm phán kế tiếp. Cái gì quan trọng, điều gì nó quan trọng là điều chúng tôi đang muốn nói. Vấn đề là khi mà Tổng thống nói là họ là người thắng cuộc và họ có quyền quản lý đất nước theo ý của họ, thì một trong những điều họ sắp tước đi là vấn đề Obamacare, chương trình hỗ trợ y tế. Như thế thì cả mấy chục triệu người đang được hỗ trợ bởi Obamacare sẽ mất đi cái bảo hiểm y tế. Một điều nữa là nếu
thẩm phán này đứng chung với lại cái chính sách của Tổng thống Donald Trump thì họ sẽ ngược lại tước đi hết những quyền của người phụ nữ, được quyền tự do quyết định cơ thể của họ, luôn cả vấn đề phá thai. Khi tòa tối cao pháp viện đi ngược lại và cấm phá thai thì đó là nó đã hoàn toàn mấy chục năm nay ngược lại hết những điều gì mà tối cao pháp viện đã tranh đấu cho quyền cho phụ nữ. Nếu mà ông thắng tái cử nhiệm kỳ 2 và nếu mà thượng nghị sĩ vẫn nằm trong tay của đảng Cộng Hòa thì tôi nghĩ là khi lúc đó ông chỉ định thì dân và mọi người sẽ đồng ý và hợp tình hợp lý. She said a president and the Senate is elected for a period of time, but a president's elected for 4 years. We're not elected for 3 years. I'm not elected for 3 years. So we have the Senate, we have a president elected to the next during that period. Dĩ nhiên là nhiệm kỳ của một tổng thống là 4 năm. Hiện giờ tôi vẫn là tổng thống và tôi đang có quyền. I'm elected for 4 years. And the 100 million people, Jim, the 100 million people is totally wrong. I don't know where you got that number. The bigger problem that you have is that you're going to extinguish 180 million people with their private health care that they're very happy with. That's simply not true. Well, you're certainly going to socialist. You're going to socialist. Tổng thống nói rằng ông Joe Biden không biết dựa vào đâu mà nói là khi mất đi bảo hiểm Obamacare, hàng trăm triệu người sẽ mất đi bảo hiểm y tế. Ông quên rằng là 180 triệu người dân đang có bảo hiểm y tế. Những gì mà ông Joe Biden đưa ra là nó đưa vào cái chính sách bảo hiểm y tế của xã hội chủ nghĩa, là bảo hiểm y tế sẽ được bảo vệ, đã được đảm bảo cho toàn dân. They do. They will under my proposal. It's not what you said, and it's not what the party has said. That is simply the party doesn't say. Your party wants to go. Đây là một trong những cái điều mà chúng ta thấy là ông Trump sẽ nhảy vào vậy mà trong lúc cái phần mà ông Joe Biden trả lời họ đã đoán trước. The platform of the Democratic Party is what I, in fact, approved of. Ông Biden nói rằng dĩ nhiên là tôi đồng ý là 180 triệu người dân Hoa Kỳ nếu muốn có bảo hiểm theo cái diện hỗ trợ của Obamacare cũng được, và họ muốn mua bảo hiểm riêng cũng được, chứ không phải là tôi bắt là mọi người chỉ mua bảo hiểm Obamacare giống như là bảo hiểm y tế mà theo cái diện xã hội chủ nghĩa mà mọi người kết án tôi. Military people dying because you couldn't provide them proper health care in the military. So don't tell me about this. I'm happy to talk about. And if you were here, it wouldn't be 200, it would be 2 million people because you were very late on the draw. Nếu mà ông là tổng thống thì tôi nghĩ là không phải 200 người tử vong bởi Covid mà sẽ là 2 triệu người tử vong. Đó là ông Mr. President, talking about 2 million people. President as a moderator. Ông xin ngài tổng thống, tôi là người moderator, tôi là người làm chủ tọa hôm nay, xin để cho tôi làm việc của tôi. Ông Chris Wallace một lần nữa nhắc tổng thống Donald Trump. And so that's also at stake right now. And so the election is all. You don't know it's on the ballot. Why is it on the ballot? Because why is it on the ballot? It's not on the ballot. It's on the ballot in the court. I don't think so. In the court. Well, there's nothing happening there. Đây là một trong những cái điều mà Dũng nói là mọi người cũng đoán là ông tổng thống sẽ nhảy vào và ông sẽ chi phối. On healthcare, and then we'll come back to Roe v. Wade. All right, Mr. President, the Supreme Court will hear a case a week after the election. Thường là một câu hỏi đưa ra, mình cho mọi người thời gian để họ trả lời rồi xong bên kia phản kháng, nhưng mà tổng thống khi ông nghe cái gì mà ông muốn là ông nhảy vào thì thành ra ông Chris Wallace mới nhắc tổng thống. Over the last 4 years you have promised to repeal and replace Obamacare, but you have never. Trong 4 năm qua, ông đã từng hứa với cử tri là ông sẽ thay đổi bảo hiểm y tế, ông sẽ đổi bảo hiểm Obamacare với một cái bảo hiểm khác mà ông vẫn nói cho tới giờ này vẫn chưa thấy. Tôi đã thay đổi đi được cái vấn đề là bắt mọi người phải mua bảo hiểm, tôi đã đổi cái điều đó. Obamacare bắt tất cả mọi người phải mua bảo hiểm. Một trong những cái điều mà không được nhiều người ủng hộ là vấn đề là ép người ta tất cả mọi người phải mua bảo hiểm y tế. Ông Chris Wallace nhắc một lần nữa, xin để cho tôi đặt hết câu hỏi là ông có quyền trả lời.
Obamacare, and just this last Thursday, you signed a largely symbolic executive order to protect people with pre-existing conditions 5 days before this debate. So my question, sir, is what is the Trump healthcare plan? Well, first of all, I guess I'm debating you, not him, but that's okay. I'm not surprised. Coi như là tối nay tôi tranh luận với ông chứ không phải với Biden là phải rồi. Tổng thống nói có nghĩa là tại vì ông Chris Wallace nhắc là để ông nói hỏi hết câu hỏi là tổng thống phải nhảy vào. Ông nói là 4 năm nay, ông Chris Wallace nói là 4 năm nay ông hứa là sẽ thay đổi Obamacare dưới bảo hiểm của ông, nhưng mà cho tới ngày hôm nay vẫn thấy chỉ có 5 ngày trước đây thì ông mới ký một cái sắc lệnh, mà cái sắc lệnh đó nó cũng tương tự giống như Obamacare. It's like water. You want to know the truth. So cheap. Take a look at all of the drugs that what we're doing, prescription drug prices. We're going to allow our governors now to go to other countries to buy drugs because they pay just a tiny fraction. This is open discussion. No, but this is big stuff. Sir, you'll be happy. I'm about to pick up on one of your points to ask the Vice President, which is he points out that you would like to add a public option to Obamacare, and the argument that he makes and other Republicans make is that is going to end private insurance. Phía Tổng thống Donald Trump thì ông nói rằng cái bảo hiểm y tế ông đưa ra sẽ đảm bảo tiền thuốc, tiền bác sĩ, mọi thứ sẽ rẻ hơn, nhất là tiền thuốc còn rẻ hơn nước nữa. Thì thành ra tất cả người dân nào cũng có thể mua được bảo hiểm y tế nhưng không bị ép mua như là ở Obamacare. For Medicaid would automatically be enrolled in the public option. Bên phía ông Joe Biden nói rằng public option là lựa chọn cho công chúng. Những người nào được hưởng cái trợ cấp y tế bảo hiểm Medicare được lựa chọn cái lựa chọn của công chúng, có nghĩa là không bị ép. Một trong những cái điều mà về trong Obamacare từ trước tới nay mà nhiều người không thích, nói là phải bị ép mua, dù cho những người trẻ họ cho rằng sức khỏe họ tốt, họ không muốn mua, nếu không mua thì sẽ bị phạt. Thì đó là một trong những cái điều về bên Obamacare mà bị nhiều người không thích. Còn những người mà lớn tuổi cao niên bị bệnh thì vấn đề Obamacare là một trong những cái điều họ không thể thiếu được. Tôi có mặt ở đây, ông Joe Biden nói không phải là để điểm mặt hoặc là vạch ra những cái điều mà tổng thống thường thích nói láo. Ai cũng biết ông này là người nói láo. You pick the wrong guy, the wrong night at the wrong time. Listen, you agreed with Bernie Sanders to the manifesto. There is no manifesto, number one. Number two. Ông Chris Wallace nói một lần nữa, hãy để cho ông Joe Biden nói. You agreed with Bernie Sanders on a plan. Absolutely. Folks, do you have any idea what this plan's doing? Do you have any idea? Socialized medicine. Mr. President, I'll tell you what. He is not for any help for people needing. Ông Chris Wallace nhắc nữa, hãy để cho ông Joe Biden nói để mình nghe. Tại vì khi ông Joe Biden nói thì tổng thống Donald Trump nói lắp lên. Because of his recession. Number one. Number two, there are 20 million people getting health care through Obamacare now that he wants to take it away. 20 triệu người đang hưởng, hiện giờ đang bị bệnh và đang hưởng bảo hiểm y tế Obamacare. Nếu mà tổng thống làm được theo ý của ông thì ông sẽ tước đi 20 triệu người hiện giờ đang hưởng bảo hiểm y tế trợ cấp của Obamacare, thì những người đó sẽ như thế nào? Ông tổng thống nói rằng là Obamacare là no good, không tốt. Và tôi sẽ đưa ra một cái bảo hiểm y tế tốt hơn Obamacare. Những người nào mà có bệnh nền vẫn có thể mua được. Quý vị thích hay không đó là một cách thôi. Thực sự là cái bảo hiểm y tế đó không nên gọi là Obamacare. Đây là một trong những điều mà tổng thống nói là ông sẽ tước đi hết những cái điều gì ông muốn đổi luôn cả cái tên Obamacare. Ông không muốn có một cái gì di sản liên quan tới chính quyền trước đó. I understand it, sir, but I have to give you roughly equal time. Please let the Vice President talk.
Ông Chris Wallace một lần nữa nhắc là hai bên đều có thời gian bằng nhau. Xin ông Tổng thống hãy để cho ông Joe Biden nói. Ông Tổng thống, ông Joe Biden nói là Tổng thống cứ hứa thôi. Từ ngày ông vào 4 năm nay, ông có giảm thiểu được tiền thuốc men cho bệnh nhân đâu. Đây là một người chỉ nói mà không thực hiện được gì cả. Ông Joe Biden nói. If Senate Republicans, we were talking originally about the Supreme Court here. If Senate Republicans go ahead and confirm Justice Barrett, there has been talk about ending the filibuster or even packing the court, adding to the 9 justices there. You call this a distraction by the president, but in fact it wasn't brought up by the president. It was brought up by some of your Democratic colleagues in the Congress. So my question to you is, you have refused in the past to talk about it. Are you willing to tell the American people tonight whether or not you will support either ending the filibuster or packing the court? Whatever position I take on that, that'll become the issue. The issue is the American people should speak. You should go out and vote. You're in voting now. Vote and let your senators know how strongly you feel. Vote now. Make sure you, in fact, let people know you're senators. I'm not going to answer the question. Why would you answer that question? The question is, radical left. Will you shut up, man? Who is on your list, Joe? This Who's is on so your right. list? Gentlemen, I think This is so He's going to pack the court. we're not going to give a we list. have ended this segment. We're going to move on to the second segment. Câu hỏi vừa rồi của ông Chris Wallace đã không được ông Joe Biden trả lời, và ông Tổng thống nói rằng tại sao ông trả lời. Tại vì nói chưa hết thì Tổng thống đã nhảy vào, cho nên thành ra ông Chris Wallace để nói một lần nữa thôi, coi chấm dứt cái phần đó. Hai ông coi có vẻ là 77-74, nhưng mà cả hai bên đều rất là sung máu. Ông Joe Biden vừa gọi ông Tổng thống là keep yapping man, có nghĩa là đã gọi bằng tao mày rồi đó, đã sắn tay áo lên rồi. Before we come back to anything approaching normal, my question for both of you is, câu hỏi này đặt cho hai người. and done so far, and what you have said you would do starting in 2021, why should the American people trust you more than your opponent 4% dân số, nhưng mà có to tới deal with 2% this những người bị public nhiễm. health problem? 40.000 người nhiễm mỗi ngày. Trong khi đó thì ông Tổng thống này nó cứ vậy là tại vậy thôi. Đó là tại vì tại ông chẳng có kế hoạch nào cả. Ông chẳng có đặt ra cái kế hoạch nào hết. Ông ấy đã biết từ hồi tháng 2 là nó là một cái kế hoạch chết người, đó là một cái đại dịch chết người. Ông thì nói rằng là ông không nói ra là tại vì ông sợ mọi người hoảng loạn. Chúng ta không có hoảng loạn, ông mới là hoảng loạn. He went in and we were insisting that the people we had on the ground in China should be able to go to Wuhan and determine for themselves how dangerous this was. He did not even ask Xi to do that. Đáng lý là phải tới Vũ Hán để mà hỏi chuyện gì xảy ra. Ông ấy chẳng hỏi ông Tập Cận Bình về cái chuyện đó. So transparent with us. And what did he do then? He then did nothing. He waited and waited and waited. Ông ấy chẳng làm gì đó, ông đợi không à. I laid out back in March. Tôi đã đưa ra kế hoạch từ tháng 3 rồi. Laid out again in July. Và tôi đưa ra một lần nữa vào tháng 7. We should be providing all the protective gear possible. We should be providing the money the House has passed in order to be able to go out and get people the help they need to keep their businesses open. Kế hoạch, những ngân sách để mà đưa ra giúp cho mọi người. You should get out of your bunker and get out of the sand trap and get in your golf course and go in the Oval Office and bring together the Democrats and Republicans and fund what needs to be done now to save lives. Là cung cấp ngân sách cần thiết để mà cứu đời sống. Nếu mà chúng tôi nghe lời ông thì cả nước này đã chết cả hàng mấy triệu người rồi. Cái này là một cái đại dịch từ Trung Quốc, đáng lý là họ là phải chịu trách nhiệm. And by the way, when you talk about numbers, you don't know how many people died in China. You don't know how many people. Nếu mà nói về con số thì ông chẳng biết bao nhiêu người chết ở Trung Quốc, bao nhiêu người chết ở những nơi khác. But if you look at what we've done, I closed it and you say hãy nhớ đó, tôi đã đóng cửa. Tôi đóng cửa từ sớm và ông thì nói là tôi phân biệt. Wait a minute. You didn't think we should have closed our country. Ông thì đã nói rằng là chúng ta đừng có nên đóng. It was terrible. Thật là tệ hại nếu mà đóng. For another 2 months. By my doing it early, in fact, trong khi đó tôi làm sớm.
President Trump saved thousands of lives. Many of you Democrat governors said President Trump did a phenomenal job. Khi mà tôi làm sớm như vậy thì nhiều cái thống đốc dân chủ đã nói là ông Tổng thống Trump đã làm rất là tốt ngay từ đầu. In fact, people that would not be necessarily on my side said that. President Trump có nhiều người không phải là ở phía tôi đã nói như vậy. We did. We got the gowns, we got the masks. Và chúng tôi đã làm rất là nhiều những cái vật and của now y tế. we're weeks away from a vaccine. We're doing therapeutics already. Rồi bây giờ chúng ta lại có rất là nhiều người, nhiều cách để mà chữa trị, ít người chết rồi. We've done a great job. Chúng ta đã làm tốt hơn nữa rồi. Done a good job, and that's because of the fake news. No matter Chúng ta what đã không làm được tốt là tại vì có quá nhiều cái tin đồn giả They dối. give you good press, they give me bad press because that's the way it is, unfortunately. Họ thì Let me just tell you something. I don't care. I've got news tuyên for truyền you. cho ông, But còn I'll họ tell you, là you could never have done the job không có that tốt we cho tôi. did. You don't have it in your blood. You could have never done that job. Cái này là ông không có khả năng và không bao giờ ông làm được cái điều này đó. Well, you didn't do very well in swine flu. Ông đã không làm được tốt trong cái hồi mà gọi là đại dịch heo, cúm heo H1N1 mà. 14,000 people died, not 200,000. There was no economic recession. Cái thời đó của tôi là chỉ có 4.000 người chết chứ không phải 200.000 người chết như ông bây giờ. We didn't shut down the economy. Và chúng tôi cũng đã không cần phải đóng cửa. He shut down. The reason it shut down is because, look, you folks at home, how tôi many đóng cửa kinh tế, ông mới là đóng cửa kinh tế. Chair at the kitchen table. Ông Joe Biden nói. How many of you were in a situation where you lost your mom or dad and you couldn't even speak to them? You had a nurse holding a phone up so you could in fact. Bao nhiêu người trong số quý vị đã chết người thân gia đình mà không được tới các cái nhà trại dưỡng lão để mà thăm hỏi. His own CDC director says we could lose as many as another 200,000 people between now and the end of the year. And he held up. He said, if we just wear a mask, we can save half those numbers. Just a mask. And by the way, in CDC terms đã nói of là the whole notion of a vaccine, và chỉ cần đeo cái khẩu I don't trang. trust him at all, nor do you. I know you don't. What we trust is a scientist. Tôi không có tin ông ấy. Tôi biết các bạn không tin ông ấy. Chúng ta tin vào các nhà khoa học. Let me move on. In this case, Bao nhiêu tháng qua thì tình trạng của Covid càng ngày càng. And he held up. He said, "If we just wear a mask, we can save half those numbers. Just a mask." Bộ trưởng Y tế nói gì? In terms of the Đeo khẩu trang để giảm thiểu tử vong. vaccine, but I don't trust him at all. Nor do you. I know you don't. What we trust is a scientist. You don't We trust Dr. Johnson, Pfizer. And by the way, gentlemen, let me move on to. Thực sự là tôi và tất cả những người công dân Hoa Kỳ không ai tin những lời của Tổng thống nói hết. Chúng tôi chỉ tin Bộ Y tế thôi. Thì Tổng thống hỏi vậy chứ các nhà sản xuất, nghiên cứu thuốc như Johnson, ông không tin à? The week before last, the head of the Centers for Disease Control, Dr. Redfield, said it would be summer before the vaccine would become generally available to the public. You said that he was confused and mistaken. Those were your two words. Yeah. But Dr. Slawi, the head of your operation, works. Nói về thuốc vaccine thì ông giám đốc điều hành của CDC nói là cho tới phần giữa 2021 mới có, thì ông lại phủ quyết. Ông nói là ông giám đốc của CDC đã nhầm lẫn à. Thực sự là những công ty sản xuất và nghiên cứu thuốc như Moderna, Johnson, họ đã nói là sẽ có thuốc trước ngày bầu cử. Ông bác sĩ Robert Redfield, giám đốc điều hành của CDC, ông đâu có nói là khẳng định là giữa năm 2021, ông nói là có thể tới lúc đó và có thể sớm hơn. Tôi đã kêu ông vô văn phòng của tôi và ông ấy đang ngồi nói lại. Thật sự bây giờ quân đội của Mỹ đã chuẩn bị sẵn hết rồi, khi mà được có thuốc và được duyệt là chúng tôi sẽ phân phối hết cho tất cả các tiểu bang. Đây là cũng là một người đàn ông nói là tháng 3 nó tự động nó biến hết. Vào tháng 4 khi mà nó nắng nóng lên thì cái cúm này tự động nó biến mất. Cái đó tôi chỉ nói đùa thôi. Tổng thống nói. Every serious company is talking about maybe having a vaccine done by the end of the year, but the distribution of that vaccine. Tất cả các nhà sản xuất đều nói là cuối năm sẽ có và bắt đầu phân phối.
Và cảm ơn Chúa nếu thật sự cho tới cuối năm mình có được. Thật sự là cảm ơn Chúa là chúng ta có được thuốc vào cuối năm nay. But they can't trust President Trump. In fact, you said that again tonight. Your running mate, Senator Harris, goes further, saying the public health experts. Ông đã từng nói là công chúng nên tin tưởng khoa học, các nhà khoa học không nên tin tưởng tổng thống, và ứng cử viên phó tổng thống bà Harris cũng nói là bà không tin tưởng những cái thuốc nào mà khoa học chưa duyệt mà tổng thống nói có, bà sẽ không sử dụng. His own scientists. But you're saying Senator Harris is saying you can't trust the scientists. No. You can't trust the scientists. She didn't say that. You can't trust. She said the public health experts quote will be muzzled, will be suppressed. Ông có thể nói là ứng cử viên phó tổng thống bà Harris cũng nói là không nên tin tưởng vô trong khoa học. Không, bà Harris có nói, nhưng mà bà nói là không tin tưởng vào những người khoa học bị áp lực của chính quyền của tổng thống Trump. But you believe for a moment what he's telling you in light of all the lies he's told you about. Thực sự là quý vị có tin cái ông này không? Những gì ông nói, tất cả những điều mà ông đã nói láo, bao nhiêu điều thì bây giờ quý vị có tin ông hay không? Từ tháng 2 ông đã biết cái sự nguy hiểm của Covid. Ông suốt ngày chỉ có lo về thị trường chứng khoán mà thôi, chứ ông không nhìn vào con số tử vong, con số mà người Mỹ bị ảnh hưởng bởi Covid. So you said you went to Delaware State, but you forgot the name of your college. You didn't go to Delaware State. You graduated either the lowest or almost the lowest in your class. Don't ever use the word smart with me. Don't ever use that. Ông đừng nói câu là ông thông minh hơn tôi. Thực sự trường của ông học không bằng trường của tôi. Bây giờ bắt đầu tấn công cá nhân và đang nói 47 năm qua ông không làm gì được bằng 47 tháng của tôi. And by the way, now it's being built again. It's going up to the economy in the next segment, sir. Okay. It's going up fast. Okay. When it comes to how the virus has been handled so far, the two of you. Xin ông Chris Wallace nhắc tổng thống đừng đi lạc đề. Tôi sẽ đi vào chủ đề kinh tế. Hiện giờ chúng ta đang nói về bên sức khỏe, Covid. Vice President Biden, you have been much more reluctant than President Trump about reopening the economy and schools. Why, sir? Ông Biden, ông rất là thận trọng trong vấn đề mở cửa kinh tế và trường học so với lại tổng thống. Tại sao ạ? As well as with the sanitation they need. You have to provide them Nancy Pelosi. Well, he's just shush for a minute. Ông làm ơn im để cho tôi nói được hay không? Vấn đề đây là đặt câu hỏi tổng thống lại nhảy vào nữa. Lý do là tại vì tôi cho rằng tất cả các trường học không đủ kinh phí để lo cho đảm bảo sự an toàn cho học sinh để mở cửa trở lại. And we did a great thing by shutting it down. Wait a minute, Joe. Let me shut you down for a second, Joe. Just for 1 second. He wants to shut down the country. We just went through it. We had to because we didn't know anything about the disease. Now we found that elderly people with heart problems and diabetes and different problems are very, very vulnerable. We learned a lot. Young children aren't. Even younger people aren't. We've learned a lot. Phải nói là chúng ta học hỏi rất nhiều, biết rất nhiều về cái Covid này trong thời gian mà nó xâm nhập vào nước Mỹ. Những người bệnh nền, những người cao niên, tiểu đường, trẻ con vân vân. Thì sau khi chúng ta nắm bắt thì chúng ta bắt đầu mới đóng cửa. Ông Joe Biden chưa trả lời hết thì tổng thống đã ngắt lời và ông đã đi vào cái phần của ông. Một câu hỏi thì hai bên mỗi người được 2 phút để trả lời. Questioning? No, I think masks are okay. You have to understand, if you look, I mean, I have a mask right here. I put a mask on, when I think I need it. Tonight, as an example, everybody's had a test, and you've had social distancing and all of the things that you have to. But I wear masks when needed. When needed, I wear masks. Okay, let me ask. I don't wear masks like him. Every time you see him, he's got a mask. Tôi đeo khẩu trang khi nào cần thiết. Tôi không giống như ổng.
Và ông Joe Biden thì lúc nào cũng đeo khẩu trang. Ông đeo khẩu trang nhiều khi che cả cái mặt ông luôn. Tôi thì ý thức tôi giữ trong người, khi nào tôi cảm thấy cần thì tôi đeo thôi. Masks make a big difference. His own head of the CDC said if we just wore masks. Dĩ nhiên khẩu trang nó là một trong những cái vũ khí hiệu quả nhất hiện nay. Luôn cả Bộ trưởng Y tế, người của Tổng thống cũng đã nói là khẩu trang là quan trọng. Không có một người nào mà tỉnh táo đầu óc không có vấn đề mà nói ngược lại hết những gì ông Robert Redfield đã nói. Là thật sự là cái khẩu trang là cái vũ khí mà quan trọng nhất bây giờ để ngăn ngừa. Chỉ có Tổng thống Trump thôi. Ông Joe Biden nói không có serious person, không có một người nào nghiêm túc mà nói ngược lại hết những điều gì mà ông bác sĩ Redfield đã nói. Kính thưa quý vị nghe tên bác sĩ Robert Redfield là ông là giám đốc điều hành của CDC. Nobody shows up to his rallies. All right. In any case, why you holding the big rallies? Why you not? You go first. Tại sao một người lại có những cái buổi tranh luận kêu là vận động đông người, một người lại không? Những buổi vận động của bên đảng Cộng Hòa hiện giờ chúng tôi không có ai là bệnh hoạn hay là bị gì lạ, thường là những người ở bên ngoài thôi, những cái buổi tập trung đông người ở bên ngoài. And Joe does the circles and has 3 people someplace. Okay. By the way, did one of the last big rallies he had, and a reporter came up to him to ask him a question. He said, "No, stand back. Put on your mask. Put on a mask. Have you been tested? I'm way far away from those other people." That's what he said. I can't. I'm going to be okay. Một trong những cái buổi vận động cuối cùng của Tổng thống thì phóng viên đến hỏi, ông kêu phóng viên đứng xa ra hỏi đeo khẩu trang vào và có xét nghiệm chưa? Yes, I would. He's been totally irresponsible the way Ông Tổng thống này rất là vô trách nhiệm về vấn đề mà giữ cách giãn, về vấn đề đeo khẩu trang. Ông mà có được số người đông đến ủng hộ ông như tôi thì ông cũng sẽ có những buổi vận động như tôi thôi. Nhưng mà tại vì ông không có được sức hút như tôi cho nên ông không có những buổi vận động đó thôi. In the second quarter, the unemployment rate fell to 8.4% last month. The Federal Reserve says the hit to growth, which is going to be there, is not going to be nearly as big as they had expected. President Trump, you say we are in a V-shaped recovery. Ông nói kinh tế của, thưa Tổng thống, ông nói kinh tế của Mỹ sẽ trở lại như là chữ V, là xuống rồi xong leo ngược lên như vậy. Chúng ta đã xây dựng một cái kinh tế thành đạt nhất lịch sử Hoa Kỳ. Và khi đó là chúng ta vì một cái món quà truyền kiếp mà Trung Quốc đã tặng cho chúng ta phải đóng cửa kinh tế. Ông Joe Biden nói rằng lúc đó không nên đóng cửa. Khi chúng ta đóng cửa là chúng ta đang đứng ở đỉnh, dĩ nhiên là chúng ta tuột dốc. Khi chúng ta tuyên bố chúng ta mở cửa trở lại, chúng ta đã nhìn thấy là kinh tế của chúng ta, chứng khoán bắt đầu quay đầu trở lại. Nếu mà Joe Biden nắm quyền thì cái kinh tế này sẽ bị ông ta hoàn toàn phá vỡ. Tough shutdowns. And I'm telling you, it's because they don't want to open it. One of them came out last week. You saw that. Oh, we're going to open up on November 9th. Why November 9th? Because it's after the election. They think they're hurting us. Một trong những thống đốc nói rằng chúng tôi sẽ mở cửa kinh tế vào ngày 9 tây tháng 11. Tại sao là 9 tháng 11? Sau ngày bầu cử tổng thống họ nghĩ sao? Họ giữ kinh tế cho tới lúc mà sau khi bầu cử họ nghĩ như vậy lại làm tổn thương đảng Cộng Hòa. Michigan and a couple of others. You can open these states. Tất cả những thống đốc như Pennsylvania, Michigan, họ cố tình, họ đàn áp, họ cố tình là họ không mở cửa kinh tế để ảnh hưởng tới cuộc bầu cử này. Cái tên này Joe Biden, hắn sẽ đóng cửa kinh tế vĩnh viễn và sẽ phá hủy kinh tế của chúng ta. Và 2 phút dành cho ông Joe Biden.
Ông tổng thống nói là kinh tế của Hoa Kỳ giống như chữ V, nó xuống xong nó quay đầu trở lại. Ông nói là chữ K, có nghĩa là chia hai đầu, nó xuống, nó tăng lên cho người giàu và người nghèo vẫn tiếp tục nghèo. Because of his profligate tax proposal, and he only focused on the market. Dĩ nhiên là ông sẽ tăng, ông tăng nhưng mà không phải tăng cho người nghèo, ông chỉ tập trung vào cho những người giàu thôi. Và luôn cái vấn đề chứng khoán, bao nhiêu người nghèo hiện giờ là thật sự họ quan tâm tới chứng khoán, mà họ lo vấn đề cơm áo gạo tiền, tay làm hàm nhai. Xin cho lại thời gian của tôi, 2 phút của ổng tôi đâu có xâm phạm vào. 2 phút của tôi xin để cho tôi nói. Ông là người tổng thống mà nói, ông cứ nói là ô ông làm giỏi này kia. Khi ông vào thì người thất nghiệp ít hơn hiện tại. Nếu mà kỳ này mà ông thất cử, ông rời khỏi văn phòng, thì cái số lượng người thất nghiệp còn cao hơn. In a way to make sure that we could all try to make it. And the idea that he is insisting that we go forward and open when you have almost half the states in America with a significant increase in COVID. Dĩ nhiên là hiện giờ hơn phân nửa nước Mỹ mà hiện giờ các tiểu bang đang vẫn còn lầy lội ở trong Covid, mà tại sao lại cứ đòi mở cửa kinh tế, mở cửa kinh tế? Không thể nào mà đặt kinh tế trước sức khỏe. Phải thay đổi sức khỏe, phải kiểm soát tốt Covid rồi mở cửa. Tại sao lại mở cửa trường học? Lúc đầu thì nói là cho tất cả học sinh, cho tất cả cô giáo đầy đủ hết thiết bị phòng chống. Thì khi mở cửa rồi rốt cuộc có đâu. Bây giờ nhiều trường cũng mở cửa xong phải đóng cửa trở lại vì đã thiếu thiết bị y tế. Ông Chris Wallace nói là nhá, mọi hết không? Không, mọi người được 2 phút trả lời thôi. Tôi muốn trả lời. They don't want to be shut down. They don't want their state shut down. They want their restaurants. I look at New York. It's so sad what's happening in New York. It's almost like a ghost town. And I'm not sure it can ever recover what they've done in New York. Tôi nhìn thành phố New York giống như thành phố ma vậy. Tôi không biết chừng nào thật sự là New York mới trở lại như bình thường. Nhìn rất là buồn. By the way, I brought back Big Ten football. It was me, and I'm very happy to do it. And people of Ohio are very proud of me. And you know how I found out? Well, it's a gentleman. Tôi là người đã đem thể thao trở lại Big Ten football. Cho nên những người công dân ở bên Ohio cảm ơn tôi là đã có Big Ten football trở lại bộ banh thể thao bầu dục của đại học. Đang hỏi về vấn đề thuế. 2016 và 2017 theo tờ báo New York Times cho thấy là ông đã đóng thuế chỉ có 750 đồng. Tôi đã trả hàng triệu tiền thuế. Có năm tôi đã trả 38 triệu. Có năm tôi trả 27 triệu. Go to the Board of Elections. There's a 118 page or so report that says everything I have, every bank I have, I'm totally under leveraged because the assets are extremely good. And we have nói về số nợ mà tôi đã vay mượn, thật sự là nếu mà nói là thế chân và tài sản của tôi thì là quá thấp. Ông có thể trả lời cho chúng tôi là 2016, 2017 ông trả bao nhiêu tiền thuế? Tôi trả hàng triệu. Và ông sẽ thấy. It was the tax laws. I don't want to pay tax. Before I came here, I was a private developer. I was a private business people. Like every other private. Trước khi tôi là tổng thống, tôi là một người kinh doanh, cũng giống như những người kinh doanh, tôi phải hạn chế vấn đề cho trả thuế. Còn cái vấn đề mà những cái lỗ hổng của thuế là chính là phía chính quyền của ông Barack Obama và ông Joe Biden đã tạo ra. Chúng tôi chỉ có đấy là chúng tôi chỉ có
Tận dụng những cái lỗ hổng của thuế đó thôi. Yeah, I do want to respond. Ông muốn trả lời không? Dĩ nhiên là tôi muốn trả lời. That put him in a position that he pays less tax than a school teacher on the money a school teacher makes. Luật thuế Because of him, mà tạo cho ông ấy đã trả tiền thuế thấp hơn một người giáo sư, he does take giáo viên. tax. That's why I'm going to eliminate the Trump tax cuts. Cho nên đó là cái vấn đề, cái luật của ông And the people who Trump đã đưa ra. Ông vào và một trong những cái điều ông làm đầu tiên là ông đưa một cái luật cải tổ thuế để tạo cho những người giàu như ông ấy để mà tránh thuế. Tôi sẽ chấm dứt và hủy ngay cái cải tổ đóng thuế đấy. More than you've done in 47 years, Joe. 47 tháng vừa rồi của tôi làm nhiều hơn được những gì mà ông Joe Biden đã làm 47 tháng qua, 47 năm qua. I'd like to ask you about your plans going forward. Tôi muốn hỏi về kế hoạch sắp tới. Tôi nghĩ là người Mỹ cũng đang hứng thú về kế hoạch sắp tới. President focuses a lot on big government, big taxes, big spending. I want to focus first on the taxes. You propose more than $4 trillion over a decade in new taxes on individuals making more than $400,000 a year and on corporations. President Trump says that kind of an increase in taxes is going to hurt the economy as it's just coming out of a recession. Câu hỏi cho ông Joe Biden, ông muốn tăng thuế 4.000 tỷ những người nào mà làm với thu nhập trên 400.000 một năm là sẽ bị tăng thuế. more jobs than his employees. Tổng thống Donald Trump nói cái lệnh tăng thuế này sẽ làm tê liệt kinh tế Hoa Kỳ. Growth, because it would be about buying American. That we're going to make this federal government spend $600 billion a year on everything from ships to steel to buildings and the like. And under my proposal, we're going to make sure that every penny of that has to be made by a company. But respectfully, so I'm talking about taxes, not spending. Well, by the way, I'm going to eliminate a significant number of the tax. I'm going to make the corporate tax 28%. It shouldn't be 21%. You have 91 companies, and the Fortune 500 who don't pay a single penny in tax, making billions of Why dollars. didn't you do it Billions of before? You dollars. were vice president. Dĩ nhiên là tôi tăng thuế về bên công ty. Hiện giờ công ty đóng thuế 21%, tôi sẽ tăng lên 28%. Phần lớn những công ty là hiện giờ là không có đóng thuế, cắt giảm vì họ lắp thuế cũng giống như cái luật cải tổ thuế đã đưa ra. Cho nên thành ra ở trong 4.000 tỷ mà tôi tăng thuế, phần lớn là tăng ở trong công ty từ 21 cho tới 28%. More jobs were created, 1.5 million more jobs than in the first 3 years of your presidency. They had the slowest recovery economic recovery since 1929. It was the slowest recovery. Also, they took over something that was down here. All you had to do is turn on the lights and you pick up a lot. But they had the slowest economic recovery since 1929. Let me tell you about the stock market. When the stock market goes up, that means jobs. It also means 401ks. If you got in, if you ever became president with your... Đơn giản thôi, chúng ta ngó vào thị trường chứng khoán thì chúng ta sẽ biết khi mà thị trường chứng khoán tăng thì mọi thứ nó sẽ tăng, có nghĩa là công việc sẽ tăng. They will leave and you will have a depression the likes of which you've never seen. Look, we inherited the worst recession short of a depression. Dĩ nhiên là Tổng thống nói là chính phủ Obama tăng việc làm chậm nhất kể từ năm 1929. Ông Joe Biden nói là nên nhớ 2008 khi chúng tôi nhậm chức là lúc đó là kinh tế Hoa Kỳ đang ở trong thời suy thoái. Nên khi chúng tôi phát triển công việc từ thời suy thoái dĩ nhiên nó sẽ chậm. Nhưng trong 8 năm đó chúng tôi phát triển kinh tế mạnh và đều đặn. Manufacturing went in the hole. Excuse Number me, one. Chris, wait. Number two. Chris, Number three. They said it would take... No, you're number two. No. Chris, they said it would take a miracle to bring back manufacturing. I brought back 700,000 jobs. They brought back nothing. They gave up on manufacturing. My standard fare. I'm the guy He that brought totally back gave the up on manufacturing. We brought back, I was asked to bring back Chrysler and General Motors. We brought them back right here in the state of Ohio. Trong cái thời mà suy thoái, trong cái thời Obama, tôi đã đem về và chúng tôi đã xây dựng lại nền kinh tế
sản xuất xe ô tô cho Hoa Kỳ, Chrysler Automobile. Chưa từng thấy trước đây. China ate your lunch, Joe, and no wonder your son goes in and he takes out. Ông nói China hả? Nói Trung Quốc hả? Billions Con of con dollars. của ông Takes tiền từ out bên Trung Quốc billions of mà, dollars to hàng manage. triệu He makes bạc từ Trung billions Quốc of mà. dollars. And also, Và- while we're at it, why is it, just out of curiosity, Tôi hỏi tại sao? the mayor of Moscow's wife Tại sao gave his mà son $3.5 bà vợ million? của ông What thị did he do trưởng to deserve it? thành phố What did he Moscow do đưa with tiền Burisma triệu cho con to của ông? deserve $183,000? None You've of asked that your is question, true. let him answer. Và được lãnh lương từ None of that is true. Oh, really? He didn't 180 ngàn nữa. Mr. President, It's Mr. totally- President, please. You've Totally asked a question. discredited. Totally discredited. Tôi hoàn toàn là bác bỏ cái lời đó. $3.5 million, Joe? Mr. Vice, He got Mr. $3.5 million. President, It is not true. Here's- Cái đó không đúng. Mr. President, Ông đó không đúng. it's an open discussion, please. Now, It's a fact. Well, There's- it you is have not a raised an fact. issue. Let the been Vice totally- Bây giờ President ông đã nói answer. rồi, thưa ông Tổng thống, bây giờ để cho tôi trả lời. $183,000 a month. 180 mấy ngàn No một tháng, experience cái in đó có không? Mr. Look, President, no my son did nothing wrong at Burisma. Con tôi đâu có làm gì sai cả. Mr. The only guy President, that let did him something- answer. Ông He doesn't Tổng want thống me hãy to để cho answer ông trả because he lời. knows I have the truth. His position has been thoroughly discredited. By who? And you The media? By everybody. Well, by the Là media, Tổng thống tôi là by đều hoàn toàn allies, có by cái the World khả năng làm Bank, việc. Ai nói như vậy? Media nói như vậy hả? by everyone. Tất cả mọi người đều nói như vậy. Matter of fact, even the people President, who please stop. testified under oath. So let me Under ask you oath. this, Every- Joe. under No, oath. go ahead, Mr. I'm listening to Even you. the people under. He got $3.5 million from Moscow. He testified under oath in his administration. Said, "I did my job and I did it very well. Oh, I really? did it I'd like to honorably." know who they are. I'll give you the list I'll of the fire people who them. testified. No, go ahead, sir. Sure, you've already fired most of them because they did a Some good because job. some people don't do well, a good here's job. With you, Go they ahead, say you got the here's- Ông final- nói tóm lại là cái khúc này là cái khúc mà ông It's hard to Joe get Biden phải đang anybody- trả lời những cái vấn đề mà cáo buộc về con ông ấy nhận tiền của nước ngoài đó. No. I'm Mr. President. I'm $3.5 Mr. million, President. Joe. Ông thưa ông Tổng thống, ông phải để cho ông Why ấy did he nói. deserve $3.5 million It from did- Moscow? Look, Ông ấy here's the làm deal. sao mà ông ấy xứng We đáng wanna là talk nhận about nửa triệu đô la families từ and Moscow. ethics. I don't want Từ to do Moscow. that. I mean, his family we could talk about all night. His family's My already. family, No, let him- my family. Nói về gia đình của ông Fortune Tổng thống coming hả? down Chúng and ta helping có us. thể nói cả đêm của ông hết. That's such a- They're right that's here. Mr. That's such President. a Every great. single one of them lost This a is not fortune Mr. about President. my family or his helping us family. with It's government. about your family. They didn't Mà đừng nói, ông đừng nói nhà tôi, ông nói nhà ông đi. That's not true. It doesn't want to talk about what you need. You, the American people. It's about you. That's what we're talking about you here. should- All right, that's Not the end about of it. here. Hãy nói về cái người Hoa Kỳ, chính người Hoa Kỳ. Ông Joe Biden có kế hoạch là nhìn thẳng vào Can I be honest? It's a very important- nhân dân để nói, I còn ông understand. Trump thì tấn công No, thẳng vào ông the answer to the Joe. question is no. Ukraine. No, sir. With $1 billion, if you That don't get rid is of the You know what, absolutely you're- Còn not Ukraine, true. ông Tổng thống nói là ông You're gonna Ukraine have thì to- bao nhiêu tiền nữa, hàng tỷ đâu thì sao? I hate to raise my voice, but He's I on see it tape. seems to be Tôi why should I be ông different than ông two Chris of nói là you? tôi không muốn So lớn here's the tiếng deal. nhưng mà tôi cần phải We have 6 segments. We have ended that segment. We're going to go to the next segment. Chúng ta còn In có that nhiều segment, cái, you each are going to have 2 uninterrupted phần moments. nữa. In those 2 uninterrupted minutes, Mr. President, you can say anything you want. I'm going to ask a question about race, but if you want to answer about something else, go ahead. But I think that the country would be better served if we allowed both people to speak with fewer. Tôi nghĩ rằng là đất nước này sẽ cần nghe kể hai ông nói. Well, and him too. Well, frankly, you've been doing more interrupting Well, than that's me. He does Phải nói ổng nữa, nhưng mà thực ra là ông Less than- thì sir, less than- ông no, less than you have. ông chen vào nhiều hơn là ông Continue Joe. on. The issue of race. Vice President Biden, you say that President Trump's response to the violence in Charlottesville 3 years ago, when he talked about very fine people on both sides, was what directly led you to launch this run for president. Oh, yeah, sure. President Trump, you have often said that you believe you have done more for Black Americans than any Thưa president, ông Trump, with the ông possible exception nó thường hay of nói rằng là ông Abraham làm Lincoln. nhiều My cho question cộng for đồng the two da of đen. you is why should voters trust you rather than your opponent to deal with the race issues facing this country over the next? Launch this run for president. Oh, yeah, sure. President. Ông Trump lại dây nữa, ông không giữ yên lặng được. For Black Americans than any president, with the possible exception of Abraham Lincoln. My question for the two of you is why should voters Dũng nhìn ông Trump, Dũng cứ cười, Dũng không thể ấy được. to deal with the race issues facing this country over the next 4 years? Vice President Biden, you go first.
It's about equity and equality. Ông nói rằng ở trong cái sự mà biểu tình ở Charlottesville mà cái nhóm người mà thượng tôn da trắng đã đứng ra để mà gây tổn thương cho những người biểu tình ôn hòa, và sau đó tổng thống đã đứng lên để mà nói những lời mà nói như là đi hai hàng, bảo vệ luôn cả cái nhóm thượng tôn da trắng. Đó là lý do mà ông đã đứng ra để mà quyết định tranh cử tổng thống lần này. And accompanied by the Ku Klux Klan. A young woman got killed, and they asked the president what he thought. He said they were very fine people on both sides. No. Người phụ nữ bị nhóm biểu tình, nhóm KKK giết chết. Thế mà hỏi thì tổng thống trả lời nói rằng cả hai bên đều có người tốt. Nhóm biểu tình và nhóm chống biểu tình, nhóm thượng tôn da trắng đều có người tốt. Came out of his bunker, had the military to use tear gas on him so he could walk across to a church and hold up a Bible. And then Ông cho lính, cho quân đội trấn an người biểu tình, dùng hơi cay để mà ông ấy chỉ cần 1 phút đánh bóng tên tuổi đi tới đi tới nhà thờ để cầm cuốn kinh thánh lên để chụp hình. Thì đây là một người mà chúng ta cho thấy là không phải là một vị tổng thống mà đoàn kết, mà là gây chia rẽ. African Americans has been killed because of the coronavirus. And if he doesn't do something quickly, by the end of the year, 1 in 500 will have been killed. 1 in 500 African Americans. This man is a savior of African Americans. Ông nói là ông là người thật sự là không kỳ thị Thật sự là từ ngày ông tổng thống nắm quyền bây giờ thì cho tới giờ là người Mỹ gốc Phi Châu tử vong nhiều nhất. Luôn cả trong thời Covid này cũng vậy. Nếu không, nếu bây giờ cho tới cuối năm là 1 trong 500 người Mỹ da đen sẽ tử vong bởi Covid. Giờ 2 phút dành cho tổng thống nói là ông những gì ông đã làm cho người Mỹ gốc Phi Châu tốt hơn Joe Biden. And they call you a super predator, and I'm letting people out of jail now that you have treated the African American population community, you have treated the black community about as bad as anybody in this country. You did that. Đối với tôi, ông đối xử với người Mỹ gốc Phi Châu tệ hơn bất cứ người nào. Because they saw what you did. You call them super predators, and you've called them worse than that. Because you look back at your testimony over the years, you've called them a lot worse than that. As far as the church is concerned, ông gọi họ là những người mà những con săn mồi. Ông gọi người da đen super predator, những người siêu săn mồi. Tôi đã làm những điều gì cho người Mỹ gốc Phi Châu cũng không khác gì những người tổng thống trước đây, những người tổng thống của đảng Cộng Hòa đã làm. Không có một đơn vị luật pháp nào mà đứng ra mà nói là họ ký hoặc là họ yểm trợ ông Joe Biden, mà họ chỉ đứng ra họ nói họ yểm trợ cho tôi. Những cuộc biểu tình như ở trên Portland đối với chúng tôi trong vòng nửa tiếng thôi, dập tắt ngay. Nhưng đảng Dân Chủ thì cứ để cho nó âm ỉ. Minneapolis cũng thế. Chúng tôi là những người tôn trọng luật pháp và an ninh. Và cái nhóm bạo loạn, cái nhóm gây ra những hỗn loạn ở Hoa Kỳ, họ coi ông như là một con puppet, một con rối. Cho nên thành ra đảng Dân Chủ không dám làm gì, không dám mạnh tay với cái nhóm này. With homicide, you said it raises the question, quote, whether justice could be equally applied in America. Do you believe that there is a separate but unequal system of justice for blacks in this country? Ông có tin là nước Mỹ này là kỳ thị và luật nó có 2 luật, luật cho người da trắng và luật cho người da đen không? Dĩ nhiên là người nào sống ở Mỹ chúng ta cũng đều thấy điều đó. Tôi tin là có, là luật kỳ thị, và chúng ta thấy rõ ràng là có 2 luật. Ở bên cảnh sát thì chúng ta không nói tất cả ai cũng kỳ thị, nhưng nó có những người cảnh sát kỳ thị.
Và vậy thì chúng ta phải có luật pháp chặt chẽ để sàng lọc những kẻ kỳ thị, những con sâu ở trong hàng ngũ của cảnh sát, để gây thêm sự rạn nứt, mất lòng tin giữa người dân và cảnh sát. Chúng ta phải có rõ ràng làm sao cho nó minh bạch. Không thể nào luật pháp để bao bọc những người thi hành luật như cảnh sát. Bao nhiêu người như chẳng hạn như đã chết oan như Breonna Taylor. Khi cảnh sát họ biết hành động của họ là minh bạch và có người điều tra và họ phải trả lời, họ chịu trách nhiệm, thì họ sẽ làm việc một cách minh bạch. President Trump, Tổng thống Trump, tôi chưa nói tới ông. This month, your administration directed federal agencies to end racial sensitivity training that addresses white privilege or critical race theory. Why did you decide to do that, to end racial sensitivity training? And do you believe that there is systemic racism in this country, sir? Ông tại sao trong tuần này ông đã ký cái sắc lệnh để mà tạm ngưng cảnh sát trong vấn đề huấn luyện về nhạy cảm giữa sắc tộc màu da? Và ông có tin là nước Mỹ này có xứng sự kỳ thị, cơ chế kỳ thị hay không? You had no status in life. It was sort of a reversal. And if you look at the people, we were paying people hundreds of thousands of dollars to teach very bad ideas and frankly very sick ideas. And really they were teaching people to hate our country. And I'm not going to do that. I'm not going to allow that to happen. We have to go back to the... Tôi chấm dứt vấn đề tiền đưa vào những chương trình để đào tạo dạy cho con người thù hận đất nước của mình. Tôi sẽ không chấp nhận điều đó. Dạy cho những người này đưa ra những cái thù hận đối lại đất nước này. The fact is that there is racial insensitivity. People have to be made aware of what other people feel like, what insults them, what is... Có những trường hợp mà những người này nhìn gọi là khinh bỉ người kia. Thực tế là chúng ta tất cả mọi chúng ta đều là người Mỹ. Không có thể mà không có gì mà chúng ta không thể làm được nếu chúng ta làm chung với nhau. President Trump, sir. Trong suốt cái chính phủ của ông Obama đó, ông đã tạo ra cái gọi là phân biệt một cách kinh khủng. You go to many places. Look at Oakland. Look what happened in Oakland. Look what happened in cái gì đã xảy ra với Oakland đó. Frankly, it was more violent than what I'm even seeing now. But the reason is that the Democrats that run these cities don't want to talk with you about law and order. Các dân chủ đã điều khiển cái thành phố này trở thành như vậy đó. Are you in favor of law and order? Ông có law and order. Let him. Ông Joe Biden ông có people get treated fairly. And the fact of the matter is, violent crime went down 15% in our administration. It's gone up on his watch. Went down much more. All right, we're now. Mr. President, you're going to. Mr. President, you're going to be very happy because we're now going to talk about law and order. Places we had trouble were Democratic-run cities. That's exactly tất my cả những cái thành phố, tất cả những thành phố. Bây giờ đó là câu hỏi đó là tôi sẽ hỏi tới ông particularly, and you often blame that on Democratic mayors and Democratic governors, but in fact there have been equivalent spikes in Republican-led cities like Tulsa and Fort Worth. So the question is this really a party issue? Ông thường hay đổ cho những cái người những cái thành phố mà dân chủ, nhưng mà những thành phố của Cộng hòa như là Tucson hoặc là cũng có. Như vậy thì nó có phải là do các đảng hay không? Ông hãy nhìn vào những cái thành phố dân chủ đó như là New York hay là Chicago đó.
crime. 200% tăng lên New York tội phạm. And he doesn't want to say law and order because he can't. Ông ấy không dám nói cái câu luật pháp và trật tự, là tại vì nếu mà nói thì ông sẽ mất cái sự ủng hộ của cực tả. Nếu mà ông ấy vận hành cái nước này, chúng ta sẽ có gọi là, nếu ông ấy vận hành, là chúng ta sẽ có tất cả những cái vùng gọi là ngoại ô sẽ bị tiêu tùng luôn. Ông ấy nói về suburb là ngoại ô là ông biết gì đó. 1950. All these dog whistles on racism don't work anymore. Cái này không còn phải là năm 1950 nữa. There's many people today driving their kids to soccer practice and or to black and white and Hispanic in the same car as there have been any time in the past. What really is a threat to the suburbs and their safety is his failure to deal with COVID. They're dying in the suburbs. Cái mà gọi là đe dọa cái vùng ngoại ô đó là cái khả năng chống trả cái COVID đối với của ông ấy đấy. That's why the suburbs are in trouble. I do want to talk about this issue vậy mà là vùng ngoại ô đang bị cái vấn đề đó. recommendation that came from the Biden-Bernie Sanders task force, you talked about, quote, reimagining policing. First of all, what does reimagining policing mean, and do you support? It means. Let me. Ông nói cho biết là cái kế hoạch gọi là cải tổ lại Black Lives Matter. Chính phủ là gì? Cải tổ lại cảnh sát là gì? For community control of policing. Look, ông muốn rằng là cái cộng đồng là làm vấn đề cái công việc của cảnh sát. And I'm totally opposed to defunding the police officers. Tôi hoàn toàn phản đối cái việc mà là giảm ngân sách cảnh sát. Defunding, and his budget calls for a $400 million cut in local law enforcement assistance. Ông ấy mới là cái người mà cắt ngân sách cảnh sát. They need, when they show up for a 9/11 call, to have someone with them as a psychologist or psychiatrist to keep them from having to use force and be able to talk people down. We have to have community policing like we had before, where the officers get to know the people in the community. Chúng ta phải có cảnh sát. That's when crime went down. It didn't go cảnh up, sát, it went down. khi có cảnh sát thì là coi như là cái tội phạm nó mới xuống. That's not what he's talking about, defunding the police. That is not true. He doesn't have any law. Ông đó mới là người mà nói giảm cảnh sát. That's not true. Giảm cảnh sát mà. Look, Roy, who do you have? Name one group that supports you. Name one group. Hãy cho biết ai là cái cảnh sát mà ủng hộ ông đâu. Ông nói cho tôi một cái tên thôi. Chúng tôi không có thời giờ để làm Name one law enforcement group that came out and supported. Có thể nói cho tôi biết là có bất cứ một cái cảnh sát nào ủng hộ ông hay không, ông Châu. Another subject, which is the issue of protests in many cities that have turned violent. In Portland, Oregon, especially, we had more than 100 straight days of protests, which I think you would agree. You talk about peaceful protests. Many of those turned into riots. Mr. Vice President, rất nhiều cuộc biểu tình đã chuyển thành bạo động. Be held accountable. The question I have, though, is as the Democratic nominee, and earlier tonight you said that you are the Democratic Party right now. Ông Have nói rằng you là ông ever là called the Democratic đại diện mayor of của đảng Dân Portland, Chủ đó. the Democratic governor of Oregon, and said, "Hey, you got to stop this. Bring in the National Guard." Ông có thể tới nói với lại các ông thống đốc Dân Chủ và nói hãy stop, hãy ngưng đi, phải mang cái I don't hold public office now. lính liên bang xuống hay không? A former vice president. I've made it clear. I've made it clear in my public statements that the violence should be prosecuted. Tôi đã từng nói một cách rõ ràng là cái vấn đề bạo động phải chấm dứt. The leader, excuse me, sir. You had never called for the leaders in Portland and ông chưa bao giờ gọi cho những người mà lãnh đạo của Portland, Oregon để mà làm mà. They can in fact take care of it if he just stay out of the way. Họ sẽ có thể làm được nếu mà ông Trump này đứng qua một bên, đừng có xen vào. To get the killer of the young man in the middle of the street, they shot him, and for 3 Họ days, bắn chết kể cả một người trẻ ở giữa đường cơ mà. the U.S. Marshals, they took care of business. Và khi mà chúng tôi đưa cảnh sát xuống, cảnh sát liên bang xuống là nó giải quyết được vấn đề. You know, riots and chaos and violence help his cause. That's what this is all about. Tất cả những cái thứ ông ấy đã nói rằng là tất cả những cái mà gọi là bạo động là giúp cho ông ấy nữa mà. She said that. Ông ấy đã nói như vậy. But here's the point. Đây là cái vấn đề này. That's what he is keeps trying to rile everything up. Đó là chính vì vậy cho nên ông ấy mới cố tình tạo ra những cái vấn đề mà gọi là bạo động đó. Talking to people and saying, let's get everybody together, figure out how to deal with this. What's he do? He just pours gasoline in the fire. Ông ấy không có nói người ta ngồi lại với nhau mà ông cứ đổ dầu vào lửa.
end this, button up this segment. I'm going to give you a minute to answer, sir. You have repeatedly criticized. I have to answer his statement. No, you have His repeatedly. statement. Wait, you have just one repeated. No, second. you've been talking You back made and a forth. statement. I'm asking you. I would love Tôi cần phải trả lời ông ấy. I would love to end it. and you know, we if you would- want to tôi switch cần phải trả lời ông ấy. We would very quickly. We could do that, but I'd I'm send no, in the I'm- National Guard, it would be over. There'd be no Tôi đã problem. gửi But they gọi don't want to là accept the National kỵ binh quốc Guard. gia tới là giải quyết cái vấn đề repeatedly này. criticized the vice president for not specifically calling out Antifa and other left-wing That's right. extremist groups. Ông đã- But are you willing tonight to condemn white supremacists and militia groups and to say that they need to stand down and not add to the violence in Ông a đã kêu number gọi of these ông cities Joe that Biden we saw in Kenosha lên and án we've seen in Antifa. Thế thì ông có sẵn sàng lên án gọi là giải trắng thượng đảng I hay would không? say almost everything I see is from the left wing, not from the right wing. So what are you saying? I'm willing to do anything I want Tôi to see. sẵn Then sàng. do it, sir. Say it. Do it. Say it. Tôi sẵn sàng. Hãy nói đi. You Ông wanna nếu mà call him- nói đi. What do you want to call them? Give me a name. Give me a White name. Go ahead. supremacists and Who would white you like me to condemn? white Proud Boys. supremacists and right Proud militia. Boys, stand back and stand by. Ông nói- But I'll tell you what. Hãy những người da trắng hãy lùi Somebody's lại. got to do something about Antifa and the left because this is not a right wing problem. His This own is a left wing. FBI Đây, director. nhưng mà tôi muốn nói cho ông biết là đây là không phải là cái vấn đề của người phía bên phải, cánh phải là cánh trái đó. Antifa is an Antifa đó. idea, not an organization. Oh, you got it, Not kid. militia. Antifa chỉ là một cái idea, là một cái tư tưởng thôi chứ không phải là một cái His tổ chức. FBI director Gentlemen, said. Well, we're then gonna- you know what? Ông giám đốc FBI đã nói như vậy, đó chỉ là một cái tư tưởng, không phải là một cái tổ chức. Antifa not đó. an idea. Everybody in Antifa your is bad. administration tells you the Antifa truth là is about là tệ bad hại. idea. Can I tell you what? You have no ideas that are Antifa is a dangerous All right, radical. gentlemen, we're Antifa now là moving on hoàn to the toàn rất là Trump nguy and hiểm, Biden records. cực tả. When a president, I'm going to ask a question. When the president seeks a second term, it is generally a referendum on his record. But Vice President Biden, you like to quote one of your dad's sayings, which is, "Don't compare me to the Almighty, compare me to the alternative." And in this case, sir, you are the alternative. Looking at both of your records, I'm going to ask each of you, why should voters elect you president over your opponent? In this segment, President Trump, you go first, 2 minutes. Thưa ông có thể nói là tại sao mọi người bầu cho ông thay vì đầu cho đối thủ? A president who has done more than I've done in a period of 3.5 years, and that's despite Chưa the có bao giờ impeachment có một tổng thống nào mà làm nhiều hoax. như And you tôi saw trong what 3 năm happened qua. today with Hillary Clinton, where it was a whole big con job. But despite going through all of these things, where I had to fight both flanks and behind me and above, there has never been an administration that's done what I've done. Chưa The có greatest bao giờ before COVID came in, the greatest economy in cái, history, lowest chính unemployment phủ nào mà làm numbers. nhiều như tôi đây, Everything cho was tới good. khi mà Everything có đại was dịch. going. And by the way, there was unity going to happen. People were calling me for the first time in years. They were calling and they were saying it's time maybe, and then what happened? We got hit, but now we're building it back up again. A rebuilding of the military, including Space Chúng ta đang, Force and all of the other things. xây dựng lại chính phủ, đang xây lại cả quân đội. The VA, which was a mess làm lại under nhiều him. cái liên 308,000 quan people với died những người because cựu they chiến didn't have binh. proper health care. He was a mess. And we Ông ấy now là got a một cái bãi lầy. 91% approval rating at the VA. Our Tôi đã vets, có we take care of our 91% vets, cái sự but we've gọi là rebuilt our military. đồng ý của The job that we've cựu done, chiến binh. and I'll tell you some people say maybe the most important. By the end of the first term, I'll have approximately 300 federal judges and Court of Appeals judges. Cho tới 300, and chấm dứt hopefully cái 3 nhiệm kỳ great 1 là chúng Supreme tôi có Court judges, 300 justices. người That is quan tòa được bổ nhiệm a record và the 3 likes of which quan very tòa few people. thượng And you thẩm. know one Đó of là the một reasons cái I'll have kỷ so lục. many judges? Because President Obama and him left me 128. Trong khi đó, ông ấy và ông Obama đã để lại 120 vị trí mà không chịu bổ nhiệm. Cho tôi phải tôi bổ nhiệm 120 vị trí because they have a little các quan different tòa. philosophy. I'd say if you left us 128 openings, you can't be a good president. Nếu mà You can't tôi đã be a nói good rồi, vice đã để lại president. But I wanna 120 vị thank trí you mà không because it chịu gives us almost- it'll probably be bổ nhiệm above như vậy that number by the không phải end là of một this tổng thống term. tốt rồi. 300 judges, it's a record. Tôi bổ nhiệm 300, Looking at both of your đó là một records, cái why hồ should sơ tốt. voters elect you president as opposed to President Trump? You have 2 minutes uninterrupted. Under this president, we Ông become thì ông trả weaker, lời sao? sicker, poorer, more divided, and more violent. When I was vice Ông này president, thì làm cho we inherited a recession. nhiều I was cái asked to fix it. I did. We left him a booming economy, and he caused the recession. phân biệt With regard to being weaker,
The fact is that I've gone head to head with Putin and made it clear to him we're not Ông going tổng to thống take này yếu lắm, còn tôi thì coi như là đụng độ trực tiếp là Putin. Ông này thì chẳng dám nói gì với Putin cả. Khi mà ông ấy đánh tấn công lính của chúng ta. By the way, my son. Wait a minute, Mr. President, your campaign agreed to both sides would get 2-minute. Thưa ông tổng thống, cái phía bên ông cũng đồng ý được 22 phút mỗi bên mà. Tại sao mà không chịu để cho ông nói? Okay, sir? He never keeps his word. Can you add back? No, I'm not asking. That was a rhetorical question. Can you add back 30 seconds? Yeah, yes, you may have. All right. Go ahead. So, thirdly, we're poor. The billionaires have gotten much more wealthy. Trong khi chúng ta nghèo thì là những kẻ mà giàu thì càng giàu hơn. Just since COVID, you in the home, you got less. You're in more trouble than you were before. In terms of being các bạn có nhiều vấn đề hơn là trước đây. When we were in office, there were 15% less violence in America than there is today. Khi chúng tôi còn trong là chính phủ chúng tôi có 15% ít tội phạm hơn là chính phủ của ông ấy. The nation can't stay divided. We can't be this way. Đối chúng ta không thể nào mà chia rẽ như thế mãi. The way you talk about the military, the way you talk about them being losers and being cái cách mà ông nói về những người lính chúng ta, ông gọi hạ là những người thua cuộc, những người. Spent a year there. He got the Bronze Star. He got the Conspicuous Service Medal. He was not a loser. Những ông ấy là không phải là những người anh hùng chứ không phải là những kẻ thua cuộc. Were heroes, and I resent like hell. I'm talking about my son Bo Biden. You're talking about. I don't know Bo. I know Hunter. Yeah, Hunter got thrown out of the military. He was thrown out, dishonorably discharged. Tôi biết rằng là ông Hunter là con ông á bị đuổi ra khỏi quân đội. He made a fortune in Ukraine. Trong khi đó, khi mà ông làm phó tổng thống thì ông con của ông là làm giàu đối với nước ngoài, lãnh tiền từ Ukraine, từ China, từ Trung Quốc. Like a lot of people we know at home had a drug problem. He's overtaken it. He's fixed it. He's worked on it. And I'm proud con của tôi là cũng giống như nhiều người họ bị con của tôi nó bị ghiền thuốc nhưng mà rồi từ đó là nó đã thay đổi và nó. We've already been totally discredited. We've already been through this. I think the American people would rather hear about more substantial subjects. Tôi nghĩ là người dân Hoa Kỳ cần nghe những điều khác hơn. Sir, I'm going to make a quan trọng hơn. $3.5 million from the mayor of Moscow. Let's talk about. Ông ấy là con phải nhận tiền từ Moscow mà. Mitt Romney on that committee said it wasn't worth taxpayers' money. That report was written for political reasons. You know, I'd like to talk about climate change. So would I. Bây giờ tôi muốn nói về gọi là thay đổi khí hậu. Fires in the West are raging now. They have burned millions of acres. They have displaced hundreds of thousands of people. When state officials there blame the fires on climate change, Mr. President, you said, I don't think the science. Những cuộc cháy rừng ở miền Tây Hoa Kỳ đó thì trong khi là các thống đốc nói rằng là đó là vì cái vấn đề liên quan tới thay đổi khí hậu, còn ông thì không nói là vậy. Ông nói không phải thay đổi. Ông đã rút ra khỏi cái hiệp ước Paris khí hậu. And what will you do in the next 4 years to confront it? Ông có thể làm gì đối với vấn đề khí hậu trong 4 năm tới? Beautiful clean air. We have now the lowest carbon. If you look at our numbers right now, we are doing phenomenally. Hãy nhìn vào con số chúng tôi đang làm rất là tốt. Our businesses aren't put out of commission. If you look at the Paris Accord, it was a disaster from our. Hãy nhìn cái hiệp ước Paris là một cái hiệp ước tệ hại. Because our businesses are doing well. As far as the fires are concerned, you need forest management in addition to everything. Về cái vấn đề mà cháy á là cháy là tại vì không có quản lý được cái vấn đề cháy. Để có những cái cây nó ngã xuống rồi nó chết từ đó là bao lâu năm nó dồn lại. Và chỉ cần một cái mồi lửa thì nó cháy hết thôi. What do you believe about the science of climate change, sir? Ông có tin vào cái khoa học nói về cái thay đổi khí hậu? To have immaculate air, immaculate water, and do whatever else we can that's good. You know, we're planting 1 billion trees, the Billion Tree Project, and it's very exciting. Chúng ta làm rất là nhiều, trồng cả hàng tỷ cây. Greenhouse gas emissions contributes to the global warming of the planet. Ông có tin rằng là cái vấn đề những cái thay đổi khí hậu? I think to an extent yes, but I also think we have to do better management of our forests. Every year, I get the call. California's burning. Mỗi năm tôi đều nghe California bị cháy cả. If you had forest management, good forest Nếu mà có cái cách quản lý rừng tốt hơn, là sẽ không bị cháy. They're forest cities. They're called forest cities. They maintain their forest. They manage their forest. Những cái nơi khác họ quản lý cái rừng của họ.
It's a forest city. He said, sir, we have trees that are far more, they ignite much easier than California. There shouldn't be that problem. I spoke with the governor mà họ có about it. cây rừng nhiều hơn California mà họ không bị vấn đề như At vậy. some point, you can't every year have hundreds of thousands of acres of land just burned to the ground. That's burning down because of a lack of management. Cái vấn đề cháy là vấn đề là quản lý chứ không phải là vấn đề Why have you rolled back the Obama khí hậu Clean Power Plan, which limited carbon emissions in power plants? Why have you relaxed? Because it was driving energy prices through the sky. Why have you relaxed fuel economy standards that are going to create more pollution from cars Well, and not trucks? really, because what's happening is the car is much less expensive and it's a much safer car, and you're talking about a tiny difference. And then what would happen, because of the cost of the car, you would have at least double and triple the number of cars purchased. We have the old slugs out there that are 10, 12 years old. If you did that, the car would be safer. It would be much cheaper by But in the case of $3,500. California, they've simply No, but you would take a lot of cars off the market because people would be able to afford a car. Now, so, and by the way, we're going to see how that turns out. But a lot of people agree with me, many people. The car has gotten so expensive because they have computers all over the place for an extra little bit of gasoline. And I'm okay with electric cars too. I think I'm all for electric cars. I've given big incentives for electric cars. What they've done in California is just crazy. Vice President Biden, I'd like you to respond to the president's climate change record, but I also want to ask you about a concern. You proposed $2 trillion in green jobs. You talk about new limits, not abolishing, but new limits on fracking, ending the use of fossil fuels to generate electricity. Ông Phó Tổng thống, ông đã có kế hoạch là 2.000 tỷ để mà làm cho cái chuyện mà môi trường, rồi ông giới hạn cái chuyện mà khai thác dầu đá phiến rồi vân vân. He's absolutely wrong. Number Thì one. ông có trả lời gì về ông Tổng thống Donald Trump? During our administration, the Recovery Act, I was in charge, able to bring down the cost of renewable energy to cheaper than or as cheap as coal and gas and oil. Tôi đã làm được cái chuyện là những cái loại mà năng lượng sạch nó còn rẻ hơn là năng lượng xăng với lại than đá. Number one. Number two, we're going to make sure that we are able to take the federal fleet and turn it into a fleet that's run on their electric vehicles. Making sure that we can do that, we're going to put 500,000 charging stations and all of the highways that we're going to be building in the future. We're going to build an economy that in fact is going to provide for the ability us to take 4 million buildings and make sure that they in fact are weatherized in a way that in fact they'll emit significantly less gas and oil because the heat will not be going out. Chuyển nhiều cái tòa nhà biến thành là coi như là sử dụng điện mặt trời để mà nó xài ít hơn cái năng lượng. In terms of energy production by 2035, not only not costing people jobs, creating jobs, creating millions of good-paying jobs, not $15 an hour, but prevailing wage, by having a new infrastructure that in fact is green. And the first thing I will do, I will rejoin the Paris Accord. Tôi sẽ gia nhập lại cái hiệp định Paris. It's all falling apart. And talk about someone who has no relationship with foreign policy. Brazil, the rainforests of Brazil are being torn down, are being ripped down. More carbon is absorbed in that rainforest than every bit of carbon that's emitted in the United States. Instead of doing something about that, I would be gathering up and making sure we had the countries of the world coming up with $20 billion and say, here's $20 billion. Stop tearing down the forest. Tôi sẽ kêu gọi mọi người giúp đỡ cho cái President Trump basically said Brazil để đừng có gọi là phá rừng của họ với 20 tỷ and economic interests, and he's drawn his line. Well, he hadn't drawn a line. He still, for example, make sure that he wants to make sure that methane's not a problem. You can now emit more methane without it being a problem. Methane. This is a guy who says that you don't have to have mileage standards for automobiles that exist now. This is the guy who says that, well, the fact that it's all true. And here's the deal. He's talking about the Green New Deal, and it's not $2 billion or $20 billion, as you said. It's
$100 trillion. I'm Cái talking about Where they want to the rip Biden down kế hoạch buildings nâng lượng sạch của ông ấy không phải là 2 triệu mà là 100 tỷ, where có 100.000 airplanes tỷ. are out of business, That's where right. two-car 100.000 systems tỷ, are out, quá where they tốn want kém. to take out the cows too. Not You know, that's true. not true either, right? Not This is true. this is a 100 Simply, trillion. look, That's đây là more một cái kế money hoạch 100.000 than our country tỷ. could make in 100 simply- years if we Và cái want. số tiền này là đất nước có thể không thể làm được trong 100 năm để mà có số tiền I này. actually have studied your plan, and it includes upgrading 4 million buildings, weatherizing 2 million homes over 4 years, Kế hoạch building của 1.5 ông million thì energy là efficient homes. sửa lại So rất the là question nhiều những cái vấn đề, becomes, những cái some president is saying, hàng triệu some cái people căn nhà who cũng như là support những the president cái would tòa nhà say chính phủ that đó. sounds like it's going to cost a lot of money Thì and cái hurt đó the nó economy. đã It's tốn gonna- quá nhiều it's gonna tiền, create thousands and sẽ tốn quá millions nhiều of tiền. jobs, good paying Nhưng Nhưng mà jobs. nó sẽ tạo ra nhiều công việc. He doesn't know how to do that. $100 They, billion. the fact is, it's going to create millions of good Nó sẽ tạo paying ra hàng jobs. triệu And công these việc tax trả tiền incentives cao. for people to weatherize, which he wants to get rid of. It's going to make the economy much safer. Look how much we're paying now to deal with the hurricanes. By the way, he has an answer for hurricanes. He said maybe we should drop a nuclear weapon on them. They may. I never said that. That's Ông what ấy he did về say. cái vấn đề mà gọi là And here's the deal. You make up a We are going to be in a position. ông ấy nói là muốn thả where bom we can nguyên tử create để mà chống cái bão. Cái ông Trump nói là không, ông jobs chế ra by cái chuyện đó, making tôi không sure hề the nói. environment is clean and we all are in better shape. We spend billions of dollars now. Billions of dollars on floods, hurricanes, Chúng ta rising đã phải seas. chi trả hàng We're in tỷ, real nhiều trouble. tỷ đô la cho Look cái what's vấn đề happening just mà in the Midwest. bão These rồi storms that come lụt through and rồi wipe nó. out entire sections and counties in Iowa. They didn't happen before. They're because of global warming. Những cái chuyện đó đã We không make xảy ra. up Đó là tại vì 15% cái of the vấn đề world's mà problem. gọi là thay đổi We, khí in hậu fact, nó mới xảy ra. but Bây giờ là rất là the nhiều rest of lụt the world lội với lại gotta get bão them ở come những cái along. vùng That's đó. why we have to get New Orleans, back into the Paris Accord. All right, gentlemen. Chúng ta phải quay trở So lại why cái didn't you do hiệp it for định Paris. 47 years? You were vice president. Why Thế didn't thì you tại get sao the ông không làm trong China 7 năm mà ông làm sends up real dirt into the air. tổng thống? Russia does, India does, they all do. We're supposed to be good. And by the way, he made a couple of statements. The Green New Deal is $100 trillion, That is not not 20 my billion. plan. Ông ấy đã từng That's nói rằng là cái 100 tỷ, cái kế hoạch đó là 100 tỷ chứ không phải 100.000 tỷ. If he knew anything Wait a minute, about, wait. if he knew Gentlemen, He anything made a about, statement Gentlemen. about the military. He said I said something about the military. He and his friends made it up, and then they went with it. I never said it. Okay. That is What not he true. did Sir, is he you're done in said this segment. he called Mr. the Vice- military Mr. Vice President, stupid bastards. Về cái vấn đề mà nói về cái chửi lính á, thì tôi không nói. I would never say that. Tôi thì không nói, mà ông ấy nói là có người nghe luôn là ông chửi lính là stupid, là ngu. answered his final question. the final question Ông hãy is, trả lời I câu can't nói remember cuối. which of all his rantings was the I'm final question. having a little trouble myself, but and about the economy and about this question of what it's going to cost. The economy. I mean, the Green New Well, Deal and the the- idea of what your The environmental Green New changes Deal- will do. The Green New Deal will pay for itself as we move Cái forward. kế hoạch You're not năng lượng gonna sạch đó build sẽ tự plants trả that, tiền in cho fact, nó, are great chứ không phải là tốn polluting tiền plants. You're 100 gonna build kiểu như là Green mà ông kia nói 100.000 tỷ đó. You support? No, I don't support the Green Oh, New you Deal. don't? Oh, well, that's a big statement. I That support means you the just lost the Biden. radical left. I support Oh, you the don't. Biden plan that I put Ông forward. Biden nói là ông không có Biden plan, công which nhận is cái different Green New Deal mà than cái mà là một cái kế hoạch Green của New chính Deal. ông All ấy right, thôi. gentlemen, Green New final Deal segment. là cái kế Election hoạch mà bà integrity is AOC hay nói đó. tonight. Millions of Americans are receiving mail-in ballots or going to vote early. Ông đang nói tới How cái confident should we be that cái, this will be a bầu cử fair bằng thư đó. election? And what are you prepared to do over the next 5+ weeks? Because it'll not only be to election day, but also counting some ballots, mail-in ballots after election day. What are you prepared to do to reassure the American people Các that ông the sẽ làm next gì president will be the legitimate để winner bảo đảm với mọi of this người rằng là election? cái cuộc In bầu this cử tổng final thống là segment, sẽ một cách đàng Mr. hoàng. Vice President, you go first. Prepared to Ông, let people vote. They should go to iwillvote.com. Mọi người nếu mà muốn bầu thì hãy vào iwillvote.com. By which they're going to vote. His own Homeland Security Director and as well as the FBI Director says there is no evidence at all that Kể cả mail-in FBI ballots lẫn are là a source of being Bộ Nội an đều nói là không có vấn đề gì They said xảy that. ra.
The fact is that there are going to be millions of people because of COVID that are going to be voting Thực tế by là có mail-in nhiều triệu ballots người, like he does, by the way. nhiều triệu He sits người behind the president's desk sẽ and bầu sends bằng his thư ballot vì to cái vấn đề Florida. Covid. Chính ông Number ấy one. cũng là Number two, bầu bằng thư we're mà. going to make sure that those people who want to vote in person Phải are bảo able to đảm vote rằng because là enough poll watchers are những there người nào mà to muốn make bầu sure they bằng can socially tự đi distance. ra bầu thì có ra Polls are bầu. open on time and their polls stay open until the votes are counted. And this is all Chúng ta phải about mở trying cửa to các cái phòng dissuade phiếu cho tới people khi mà from mọi người đều bầu voting xong. because he's trying to scare people into thinking that it's not going to be legitimate. Show up and vote. Hãy You will có mặt determine the và bầu. outcome of this election. Vote, vote, vote. Hãy đi bầu, If hãy you're đi able bầu. to vote early in your state, vote early. Nếu mà có thể If nào you're bầu able to sớm thì cứ bầu vote sớm. in person, vote in person. Vote whatever way is the Bầu best way bằng for tự you. thân đi ra cũng được, Because hoặc là tất cả mọi cách he khác. cannot stop you from being Miễn là đừng để cho determine ông the ấy outcome of this election. cấm cản quý And vị in không đi terms of bầu whether được. or not when the votes are counted and they're all counted, that will be accepted. If I win, that will be accepted. If I lose, that'll be accepted. Nếu mà tôi thắng By the way, hoặc là tôi thua if đều in tôi phải fact chấp he nhận. says he's not sure what he's going to Còn accept, khi let me ông ấy tell you thì something, it doesn't matter. ông ấy nói là chưa Because chắc ông ấy if sẽ we công get the nhận. votes, it's going to be all over. He's going to go. He can't stay in power. It won't happen. It won't Ông ấy happen. sẽ phải ra So đi, ông ấy vote. sẽ bị thua. Just make sure you understand. Hãy ra đi bầu. You have it in your control to Nên determine hiểu what rằng this là country's going to quý look vị like có the cái next 4 quyền điều khiển như vậy. years. Is it going to change? You get 4 more years of these lies. Và sẽ thay đổi cái đời sống của chúng ta trong 4 năm tới. So when I listened to Joe talking about a transition, there's been no transition from when I won. I won that election. And if you look at crooked Hillary Clinton, if you look at all of the different people, there was no transition because they came after me trying to do a coup. They came after me spying on my campaign. Hãy nhìn vào They started from khi the mà nói day I chuyện gọi là won chuyển and giao even quyền lực, before I chẳng có won, cái from the chuyện day I đó. came down the escalator Hãy nhìn with our vào first cái lady. việc mà They were a disaster. They were a disgrace phía to our dân chủ country, họ and là we've caught them. đã We've phá caught hoại them mọi all. We've got it all on tape. We've caught them all. And by the way, you gave the idea for the Logan Act against General Flynn. You better take a look at that because we caught you in a sense. And President Obama was sitting in the office. He knew about it too. So don't tell me about a free transition. Obama As far as the ballots are concerned, it's a disaster. cái chính phủ ông đều biết những cái trò âm mưu đó. Đừng có nói với tôi về cái chuyện mà gọi là Okay, chuyển giao quyền lực solicited cách is ôn hòa. okay. You're soliciting, you're asking, they send it Nếu mà back, gọi you là send bầu it cử back. bằng thư I did mà that. If bầu you cử have diện an đó unsolicited, là they're tốt. sending Tức là millions nếu of mà khi nào ballots mà all over quý the vị mà country. không đi There's bầu được fraud. mà They đòi hỏi found thì them in ok, nhưng mà creeks. còn cái này là They trong trường hợp found này some with họ the gửi name Trump, just hàng happened to loạt have hàng the nhiều name triệu Trump. cái Just lá the phiếu other day mà in a không waste cần paper thiết. basket. They're being sent all over Đã the có place. những cái They sent 2 in a chứng cớ Democrat area. là They sent họ out vứt vào thùng 1,000 rác hoặc ballots. vứt vào Everybody got 2 ra ngoài, ballots. và có This những is chỗ going họ to be gửi 2 lá fraud thư, like you've never 2 seen. cái lá The phiếu other bầu cho mọi người. thing, it's nice on November 3rd. You're watching and you see who won the Hãy election. And I think we're going to do well because tốt people quá are nếu mà really chúng ta happy có thể with biết the được job là we've cái done. ngày But 4 you tháng know 11 what? là ai sẽ We thắng. might not know for months. Trong cái trường Because hợp này these thì chúng ta ballots có thể will là be all hàng over. tháng chúng ta Take lại a không look at biết. what happened in Manhattan. Take a look at what Hãy happened nhìn in cái gì đã New xảy ra Jersey. với Take a look at Manhattan, what happened với in lại New Virginia Jersey. and other places. Hay là những They're nơi not khác. losing 2%, 1%, which Họ by không the phải way là is bị too lộn much. xộn Election 2-3%. could be won or lost with that. They're losing 30 Mà and nó 40%. lộn xộn tới It's là a 4-50%. fraud. And it's a Và shame. đó là cái sự And can you gọi là gian imagine lận, where they nhục say nhã. you have to have your ballot in by November 10th. November 10th. That means that's 7 days after. Có nơi là nói là the phải election. gửi In cho theory, cái lá phiếu should tới have been announced. Okay. We ngày have 10 tháng 11. major states Đó with là that. một Sir, tuần lễ sau ngày bầu cử rồi. 2 minutes. All run by Democrats. It's Và tất cả những cái nơi đó, những cái nơi lộn xộn đó đều được điều khiển bởi thành phố, bởi đảng Dân Chủ. For months that mail-in balloting is going to be a disaster. You say it's rigged, that it's going to lead to fraud. Ông đã từng nói nhiều lần là cái vấn đề bầu cử sẽ bị lộn xộn, bị gian lận. People voted mail-in voting. That was a quarter, more than a quarter of all the voters that year cast their ballots by mail. Now that millions of mail-in ballots have gone out, what are you going to do about it? And are you counting on the Supreme Court, including a Justice Barrett? Bây giờ đây thì đã nhiều triệu lá phiếu gửi ra rồi, ông tính sao ông có trông đợi vào cái tòa thượng thẩm tối cao để mà giải quyết không? In terms of the election itself, but for the ballots, I think so. Because what's happening is incredible. I just heard, I read today, where at least 1% of the ballots for 2016 were invalidated. They take them, we don't like them, we don't like them. Tôi mới nghe rằng là 2016 đó là 1% là coi như là không có giá trị. You do a solicited ballot, No, and that's I'm okay, I know or your you go and complaint. vote. I'm asking you about the fact that millions of people You go and vote. You go and No, vote but like what I'm they saying is, what are you like gonna they do used about to. it? Tôi gọi là mọi người hãy ra đi You bầu. either do, Chris, a solicited ballot where you're sending it in, they're sending it back, and you're sending.
They have mailmen with lots of it. Did you see what's going on? Take a look at West có thấy Virginia, không? mailmen selling the ballots. They're being sold. They're being dumped in rivers. Ông có This thấy is là a có những chuyện mà horrible vứt thing đi for our country. những cái lá phiếu không? This is not going to end well. Cái chuyện này sẽ không có kết thúc tốt đẹp đâu. States have had mail-in ballots for the last decade or more, 5, including 2 Republican Cái states. vấn đề bỏ hành phiếu trong cả 10 năm qua là đều ok, What we're saying is, they're saying is that it has to be a postmark by the time by election day. Phải có một cái dấu bưu điện trước khi mà cái ngày kết thúc ngày bầu cử. He's just afraid of và tất cả những cái đó đều phải được đếm. Ông ấy thì ông sợ mấy cái lá phiếu đó bị đếm. I want to continue with you on this, Vice President Biden. Chris, he's so wrong when he makes a statement like that. Excuse me. Vice President Biden, the biggest problem, in fact, over the years with mail-in voting has not been fraud historically. It has been that sizable numbers, sometimes hundreds of thousands of ballots are thrown out because they have not been properly filled out, or there is some other irregularity, or they missed the deadline. So the question I have is, are you concerned that the Supreme Court with a Justice Barrett will settle any dispute? Ông có lo ngại rằng là cái vấn đề lộn xộn này sẽ được giải quyết bởi tòa thượng thẩm hay không? Tòa tối cao hay không? You're supposed to have an affidavit. If you didn't know, you have someone say that this is me. You should be able to, if in fact you can verify that's you before the ballot is thrown out, that's sufficient to be able to count the ballot because someone made a mistake and not dotting the correct I. Who they voted for, testify, say who they voted for, say it's you. That is totally legitimate. All right. Excuse me, Chris, when you have 80 million ballots sent in and swamping the system, you know it can't be done. You know it can't, and already there's been fraud. Mail service delivers. Ông đã biết rằng là không thể làm nổi. Có rất là nhiều những lá phiếu đã bị là gian lận rồi. In 8 states, election workers are prohibited currently by law, 8 states, from even beginning to process ballots, even take them out of the envelopes and flatten them until election day. That means that it's likely, because there's going to be a huge increase in mail-in balloting, that we are not going to know on election night who the winner is, that it could be days, it could be weeks, có rất là nhiều khả năng là cái đêm bầu cử là sẽ không có biết ai sẽ là first for you, sir, thắng cử. finally for the Vice President, I hope neither of you will interrupt the other. Will you hy vọng là urge các your ông không supporters có to stay calm khác nói nha. during this extended period, not to engage in any civil unrest, and will you pledge tonight that you will not declare victory until the election has been independently certified? Mọi người có thể hứa là sẽ không có làm lộn xộn sau cái ngày đó hay không? To go into the polls and watch very carefully. Tôi kêu gọi mọi người hãy tới phòng phiếu mà quan sát cho thật kỹ. As you know, today there was a big problem in Philadelphia. They went in to watch. They were called poll watchers, a very safe, very nice thing. They were thrown out. They weren't allowed to watch. You know why? Because bad things happen in Philadelphia. Bad things. Đã có những chuyện xảy ra rất tệ hại ở Philadelphia. I am urging my people. I hope it's going to be a fair election. If it's a fair election, I am 100% on board. But if I see tens of thousands of ballots being manipulated, I can't go along with that. Nhưng mà khi mà tôi thấy có quá nhiều những cái lá phiếu gian lận, tôi không thể chấp nhận được. Fraudulent election. You're sending out 80 million ballots. They're not equipped. Họ đã gửi ra 80 triệu lá phiếu mà không có đủ khả năng kiểm soát. They cheat. Hey, they found ballots in a waste paper basket. Đã tìm thấy những cái mà and they all had the name military ballots. They were military. They all had the name Trump on them. Và cái lá phiếu đó của từ lính mà có ghi rõ ràng là bầu trong Trump. Supporters to stay calm while the vote is counted, and will you pledge not to ông có hứa rằng là ông sẽ bình tĩnh cho tới khi mà có cái kết quả sau cùng hay không? We count the ballots, as you pointed out. Chúng ta some of these sẽ ballots in some states can't even be opened until election day. And if there's thousands of ballots, it's going to take time to do it. And by the way, our military, lá thư thì they've been voting by ballots since at the end of the Civil War in effect. And that's what's going to happen. Why was it not? Why is it for them somehow not fraudulent? It's the same process. Về cái vấn đề đối với lại quân đội đó thì họ đã bầu qua phiếu từ lâu rồi. Tại sao lại có thể nói là bị ăn gian được? Somehow it's a fraudulent process. It's already been established. Take a look at Carolyn Maloney's race in Manhattan. You had an opportunity to respond. Look at Carolyn Maloney. Go ahead. They have no idea what happened. Vice President Biden, go ahead.
He has no idea what he's talking about. Here's Ông the ấy chả deal. biết ông nói gì. The fact is, I will accept it, and he will too. You know why? Because once the winner is declared, after all the ballots are counted, all the votes are counted, that'll be the end of it. That'll be the end of it. And if it's me, in fact, fine. If it's not me, I'll support the outcome. Tôi thì And I'll nếu be a mà coi như president là not just for the cái Democrats. kết quả I'll be a ra president for Democrats thì and là hết Republicans. là sau cùng. And Nếu this mà tôi guy- tốt, I còn nếu wanna mà see ổng là honest tôi cũng ballot ủng hộ. Gentlemen, you say that's the end of it. This is the I end wanna of see this an debate. honest ballot count. Tôi And I xin think tuyên bố there, đây là cái to sự be chấm dứt của continued cái buổi in more debates as we go on. tranh luận ngày hôm nay, và President sẽ có Trump, thêm Vice President Biden, it's been an interesting hour and a half. I want to thật là thank you một cái both tiếng đồng for hồ, một tiếng rưỡi đồng hồ participating rất là in the first of three thú debates vị. that you have agreed to engage in. We want to thank Case Western Reserve University, Tôi cũng xin cảm ơn the Cleveland Clinic for hosting this Case event. West The cũng next như là debate, Cleveland sponsored by the Clinic. Commission on Presidential Debates, will be 1 week from tomorrow, October 7th, at the University of Utah in Salt Lake City. The two Một vice tuần presidential sau nominees